Rồi chim này to hết rồi. Rồi gì đây? Cái chim thằng này nó cũng to to ấy. Nói lùi tùm. Ê, hay là mình nuôi mèo đi. Mèo mèo. Không, cái này mình nuôi mèo. Mẹ, không muốn nuôi mèo. Mình đâu có mèo. Cái này không biết rất to to thì vậy. Cái chim cà nó cũng to ấy. Con chó này cái chim cà nó to thế vậy. Chim cà nó to quá đi. Chim cà. Đấy, ôm chó này. Đâu biết chơi được con. Này lừa. Đánh ra. Đi này. Không biết cái gì. Bố mày đang quay phim chụp ảnh cho con cho. Chặt. Bố mày chưa để thì cho lên tung lên mạng đấy. Đi. Nhìn lên. Con cay được. Đi được. Con cay được. Cay được.